Bà cháu Miu Lê và Ngô Kiến Huy tái ngộ trong âm nhạc. Chạm đến cột mốc số 10 ý nghĩa và mang tính kỷ niệm, gala nhạc Việt số 10 với chủ đề Những ngày khi ta còn trẻ sẽ là một màu sắc tươi mới trẻ trung, hứa hẹn sẽ là chủ đề hấp dẫn được nhiều khán giả đón xem và yêu thích. Trải qua hành trình 5 năm, gala nhạc Việt luôn là chương trình đại nhạc hội được khán giả yêu thích và đón nhận mỗi khi ra mắt. Chạm đến cột mốc số 10, ý nghĩa và mang tính kỷ niệm, gala nhạc Việt số 10 với chủ đề Những ngày khi ta còn trẻ sẽ là một màu sắc tươi mới trẻ trung, hứa hẹn sẽ làm chủ đề hấp dẫn được nhiều khán giả đón xem và yêu thích. Gala nhạc Việt số thứ 10 kỷ niệm 5 năm quy tụ sự tham gia đông đảo với hơn 70 ca sĩ, diễn viên MC từ những nghệ sĩ nổi tiếng hàng đầu Việt Nam đến dàn nghệ sĩ trẻ đang được yêu thích, cùng các vũ công nổi tiếng cũng góp mặt trong chương trình. Cũng từ gala nhạc Việt, những sự kết hợp mới lạ hay những sự tái hợp hoàn hảo của các cặp đôi âm nhạc cũng được nên duyên từ chính chương trình. Các tiết mục song ca cũng luôn là đặc sản hấp dẫn của chương trình. Gala nhạc Việt đầu tư âm nhạc hòa âm mới hoặc sáng tác lần đầu tiên được trình diễn. Miu Lê và Ngô Kiến Huy luôn là hai cái tên đi đôi gắn liền trong các dự án điện ảnh. Gần nhất, với sự kết hợp và diễn xuất ăn ý trong Cô Gái Đến Từ Hôm Qua, đưa tên tuổi của cả hai càng ngày được yêu thích và đến gần hơn với khán giả. Sau điện ảnh, Ngô Kiến Huy tiếp tục dắt tay Miu Lê cùng kết hợp trong gala nhạc Việt số 10, mang đến ca khúc Anh Tin Mình Đã Cho Nhau Một Kỷ Niệm, được chính nhạc sĩ Lương Bằng Quang làm mới lại. Ca khúc mang đến thông điệp cho khán giả về những kỷ niệm đẹp trong tình yêu, được Ngô Kiến Huy và Miu Lê thể hiện kết hợp những màn vũ đạo sôi động và dễ thương. Dù bận rộn với lịch trình riêng, song cả Ngô Kiến Huy và Miu Lê vẫn dành thời gian tập luyện vũ đạo, mang đến một tiết mục đặc sắc cho chương trình. Phương Thanh và Ngọc Linh đã là hai ngôi sao ca nhạc một thời, gắn liền với bao khán giả thời 7X, 8X hay 9X. Chính vì thế, sự kết hợp giữa hai giọng ca mang hai màu sắc âm nhạc khác nhau sẽ mang đến nhiều bất ngờ cho khán giả. Chọn các ca khúc mang thông điệp ý nghĩa về hoài niệm tuổi thơ, xa rồi tuổi thơ và còn tuổi nào cho em, Phương Thanh và Ngọc Linh còn trẻ hóa những chiếc đầm xòe cùng cài đầu xinh xắn. Với hai chiếc giọng khác nhau nhưng lại hài hòa khi kết hợp, mang đến một bản phối ấn tượng cho tiết mục trong chương trình. Only C Lâu Hoàng, cặp thầy trò của những ca khúc hit. Đến với gala nhạc Việt 10, cặp thầy trò Only C Lâu Hoàng mang đến tiết mục đặc biệt với liên khúc Yêu Là Tha Thu, gồm các bài hát hit đã gắn liền, đưa tên tuổi cả hai đến gần với khán giả. Liên khúc được cậu em trai Nguyễn Phúc Thiện và Only C phối lại hoàn toàn mới, cùng Lâu Hoàng lần đầu tiên biểu diễn tại sân khấu gala nhạc Việt. Eric kết hợp cùng Sunny Hạ Linh lần đầu tham gia khuấy động sân khấu gala nhạc Việt. Là hai cái tên ca sĩ trẻ đang rất được khán giả yêu thích. Khi sở hữu những ca khúc hit ăn khách, Sunny Hạ Linh và Eric lần đầu tham gia gala nhạc Việt mang đến một màu sắc tươi trẻ phù hợp với chủ đề chương trình. Với bản phối mới của Chờ Nhau Nhé của tác giả Đông Âu và Đoàn Thế Lương được nhạc sĩ Đỗ Hiếu hòa âm trẻ trung thời thượng hơn, Eric cùng Sunny Hạ Linh lần đầu vừa hát vừa trình diễn vũ đạo nhuần nhuyễn trên sân khấu. Để chuẩn bị cho tiết mục này, cả hai đã dành nhiều thời gian tập luyện nhằm mang đến tiết mục thật đẹp mắt và ấn tượng. Võ Hạ Trâm và Ali Hoàng Dương. Sự kết hợp của hai quán quân âm nhạc cách nhau 10 năm. Võ Hạ Trâm và Ali Hoàng Dương là hai quán quân bước ra từ hai cuộc thi âm nhạc dù cách xa đến 10 năm. Thế nhưng với chất giọng đa dạng nhiều màu sắc và dạt dào cảm xúc, sự kết hợp hoàn hảo của hai quán quân mang đến một tiết mục rất lạ cho chương trình với hai ca khúc mang màu sắc dân gian và âm hưởng dân ca Về Đi Em, Khúc Hát Sông Quê. Đào Bá Lộc lần đầu thể hiện thanh xuân cùng với một nữ ca sĩ là một trong những ca khúc phù hợp với chủ đề của chương trình. Thanh xuân được Đào Bá Lộc viết dựa trên cảm xúc có thật về những cuộc tình đã đi qua. Khác với phiên bản gốc, lần này Đào Bá Lộc thể hiện đặc biệt hơn qua phiên bản song ca cùng thánh nữ Bro Danh Mi. Hai chiếc giọng khác nhau nhưng hài hòa, hứa hẹn sẽ là một version ấn tượng cho thanh xuân như thành công trước đó của ca khúc.
Nguyên Vũ và Phi Nhung hóa trang già hơn 30 tuổi và khóc nức nở trên sân khấu. Mang đến nhạc cảnh tình cờ gặp nhau cũng chính là phần 2 của nhạc cảnh trong gala nhạc Việt 8, Duyên phận cuộc đời. Nguyên Vũ cùng Phi Nhung gặp lại nhau sau bao năm xa cách, khi tuổi về chiều và tóc đã úa màu, nhận ra những lỗi lầm tiếc nuối trong câu chuyện đầy nước mắt. Để dàn dựng tiết mục này, Nguyên Vũ và Phi Nhung không ngại xấu và dành nhiều thời gian để hóa trang thành những ông bà lão thực thụ, khắc họa chân thật nội dung câu chuyện. Cả hai đã diễn khá ưng ý và khóc nức nở trên sân khấu. Có thể nói, Nguyên Vũ cũng là một trong những nghệ sĩ luôn chịu khó đầu tư cho tiết mục của mình mỗi khi tham gia gala nhạc Việt. Chị em Song Yến, Yến Trang Yến Nhi tái hợp chỗ tài khiêu vũ. Những tiết mục của chị em Yến Trang Yến Nhi mỗi khi kết hợp luôn có sự đầu tư kỹ lưỡng, mang đến nhiều bất ngờ cho khán giả. Tham gia gala nhạc Việt lần này, Song Yến mang đến một ca khúc nhạc ngoại lời Việt cùng màn trình diễn thể hiện kỹ năng dancebox, chuyên nghiệp và điêu luyện. Với gala nhạc Việt, hầu hết các tiết mục của chương trình được thực hiện độc quyền từ việc chọn bài, hòa âm phối khí dàn dựng đến trang phục, cũng như đặt hàng riêng từ các nhà thiết kế Tuấn Trần, Lý Quý Khánh, Tăng Thành Công, Anh Thư, Ngô Nhật Huy thực hiện, tạo nên sự khác biệt lớn giữa gala nhạc Việt với các chương trình ghi hình khác dù thực hiện về ra mắt hàng năm. Sau gần 2 tháng thực hiện hậu kỳ, gala nhạc Việt 10 kỷ niệm 5 năm hành trình sẽ được chính thức phát hành vào đầu tháng 10 năm 2017 với 2 DVD HD chất lượng cao và quà tặng tản văn những khi ta còn trẻ, với những nhiều chia sẻ thú vị của các nghệ sĩ độc quyền chỉ có tại gala nhạc Việt. Nhật Kim Anh và Trần tới mừng sinh nhật Lâm Vũ. Gái một con hội ngộ dàn ca sĩ trong buổi tiệc ấm cúng tại thành phố Hồ Chí Minh, Nhật Kim Anh khoe vẻ gợi cảm trong tiệc sinh nhật của ca sĩ Lâm Vũ. Lâm Vũ mới lưu diễn ở Mỹ về, anh rất vui vì có nhiều bạn bè tới chung vui, đón tuổi mới cùng anh. Nhật Kim Anh hội ngộ đồng nghiệp Châu Gia Kiệt. Ca sĩ Khánh Loan khoe đường cong trong bộ váy bó sát. Vợ chồng Ưng Hoàng Phúc Kim Cương tình tứ nắm chặt tay nhau không rời. Ca sĩ Lâm Hùng giản dị cá tính với cây đen. Ca sĩ Lương Gia Huy cũng tới dự buổi tiệc hoành tráng của Lâm Vũ. Quách Tuấn Du bảnh bao và lịch lãm. Vợ chồng nhạc sĩ Trương Lê Sơn và Hoàng Lê Vi. Lâm Vũ nói lời cảm ơn bạn bè nghệ sĩ và chia sẻ những dự định của anh. Nam ca sĩ đắc show lưu diễn nước ngoài, sau chuyến đi Mỹ, anh chuẩn bị sang Australia biểu diễn và quảng bá 2 album nhạc mới phát hành. Phi Thanh Vân bế con trai đi chơi trung thu với bạn bè. Nữ hoàng giao kéo đưa con trai Tấn Đức tới phố Lồng Đèn dạo chơi, chụp ảnh cùng các nghệ sĩ thân thiết với cô. Phi Thanh Vân nền nã trong tà áo dài cẩu thuyền đi chơi trung thu cùng con trai Tấn Đức và ca sĩ Đoàn Trường. Nữ diễn viên chọn mua lồng đèn trên phố Lương Nhữ Học, quận 5 thành phố Hồ Chí Minh. Nhà thiết kế Ngô Nhật Huy là người anh trong nghề thân thiết với Phi Thanh Vân đã nhiều năm. Người đẹp tình tứ nếp sát chụp ảnh cùng đàn em Ngọc Tình. Phi Thanh Vân thi siêu mẫu Việt Nam năm 2004, còn Ngọc Tình đoạt giải vàng cuộc thi này năm 2010. Ngọc Tình vừa nhận lời mời ngồi ghế nóng cuộc thi Nam Vương Đại sứ Hoàng Vũ tổ chức tại Indonesia. Mẫu nam người Thụy Điển Sebastian từng xuất hiện trong MV Keep Me In Love của Hồ Ngọc Hà. Anh thích thú diện áo dài Việt Nam dạo chơi phố Lồng Đèn. Các nghệ sĩ diện áo dài Ngô Nhật Huy chụp ảnh kỷ niệm cùng nhau. Phi Thanh Vân điệu đà thay 2 trang phục trong buổi đi chơi. Xin chân thành cảm ơn các bạn đã dành chút thời gian để theo dõi kênh của chúng tôi. Nếu thích bất cứ video nào, các bạn có thể like và share. Nhưng đừng quên nhấp đăng ký kênh miễn phí
để các bạn có thể theo dõi được nhiều video hấp dẫn khác từ chúng tôi. Xin chào và hẹn gặp lại!